Duyên và đào trong trading. Bạn đến với trading là vì điều gì? Vì tiền, vì khát vọng tự do tài chính, vì đam mê thị trường, hay đơn giản chỉ là vì một cơ hội tình cờ ai đó rủ rê? Trong thế giới tài chính, có hàng triệu người bước vào mỗi năm, nhưng số người ở lại không nhiều. Cũng như trong cuộc đời, có hàng trăm con đường, nhưng không phải ai cũng chọn con đường trading. Và nếu bạn đang đọc bài viết này, có thể bạn đang cảm nhận điều gì đó sâu hơn về hành trình của mình. Một hành trình không chỉ liên quan đến biểu đồ và con số, mà còn là hành trình khám phá chính mình. Trading thoạt nghe tưởng như một công việc đơn thuần, nhưng nếu sống đủ lâu với nó, bạn sẽ thấy nó giống như một môn thiền định động, nơi mỗi quyết định là một lần đối diện với bản thân, mỗi cú click chuột là một lần kiểm chứng cái tôi, và mỗi khoản lãi hay lỗ là một lời thì thầm nhắc bạn tỉnh thức. Trong bài viết này, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào hai yếu tố then chốt nhưng ít ai nhắc đến trong trading: duyên và đạo. Duyên là cơ hội, là sự gặp gỡ, là cái cớ để bạn bước chân vào thị trường. Đạo là con đường, là cách sống, là nguyên lý nội tâm mà bạn nương theo để không lạc lối. Khi hai yếu tố này hòa quyện, trading sẽ không còn là cuộc chiến mà trở thành hành trình trưởng thành. Cơ duyên đến với trading, duyên gặp thị trường. Không ai tự nhiên trở thành trader. Mỗi người đều có một duyên sự với thị trường. Có người đến vì một bài viết truyền cảm hứng. Có người bị hấp dẫn bởi hình ảnh cuộc sống tự do của trader trên mạng xã hội. Có người đến sau một biến cố kinh tế, mất việc hay khủng hoảng cá nhân. Tôi từng gặp một người bạn vốn là kỹ sư xây dựng chuyển sang trading sau khi bị phá sản trong một dự án bất động sản. Anh ấy nói, tôi đến với thị trường vì chẳng còn gì để mất. Nhưng trading dạy tôi rằng mình đã mất rất nhiều nhưng vẫn chưa từng thật sự sống với chính mình. Duyên với nỗi đau và bài học. Trading không bao giờ là con đường dễ đi. Những người đến vì kỳ vọng thường rời đi vì vỡ mộng. Nhưng những ai ở lại thường là nhờ duyên với nỗi đau. Họ đã thua, đã gồng lỗ, đã cháy tài khoản, nhưng họ không bỏ cuộc. Chính sự va đập với thị trường khiến họ nhìn lại nội tâm và bắt đầu học cách trading đúng thay vì trading giàu. Nỗi đau là người thầy. Nó khiến chúng ta không còn ngạo mạn, học cách khiêm nhường, học cách lắng nghe. Khi duyên gặp nỗi đau, cũng là lúc hạt giống tỉnh thức được gieo xuống. Duyên với bản thân. Có một dạng duyên thầm lặng nhưng rất quan trọng. Duyên với chính mình. Trading là tấm gương phản chiếu rõ nhất bản chất con người. Trong nỗi sợ hãi, bạn thấy được sự yếu đuối của mình. Trong lòng tham, bạn thấy được sự thiếu thốn nội tâm. Trong sự gồng lỗ, bạn thấy được nỗi tuyệt vọng của hy vọng mù quáng. Chính qua trading, bạn mới thật sự gặp lại bản thân người mà bấy lâu nay bạn đã lãng quên trong guồng quay cuộc sống. Đạo, con đường trong trading. Đạo là gì trong trading? Đạo theo nghĩa sâu xa, không phải là một tôn giáo hay một giáo điều cứng nhắc. Trong trading, đạo là sự tỉnh thức, là khả năng nhìn rõ được tâm mình trong từng quyết định. Đạo không chỉ là chiến lược, không chỉ là kỷ luật, mà là sự thấu hiểu sâu sắc về bản chất của thị trường và bản chất của bản thân. Đạo trong từng hành động. Bạn đã bao giờ vào lệnh chỉ vì sợ bỏ lỡ cơ hội? Đã bao giờ giữ lệnh thua vì không muốn chấp nhận sai lầm? Đã bao giờ chốt lời sớm vì không tin vào chính mình? Khi bạn trading với đạo, bạn không còn bị dẫn dắt bởi cảm xúc. Bạn biết khi nào nên dừng, khi nào nên tiếp tục. Bạn chấp nhận thua như chấp nhận một đám mây trôi qua bầu trời, không hối tiếc, không dằn vặt. Đạo là kỷ luật và yêu thương. Kỷ luật không có nghĩa là ép buộc. Trong đạo, kỷ luật là yêu thương bản thân, là biết giới hạn của mình, là không tham khi không chắc, không cố khi đã sai. Đạo cũng là lòng bao dung với những lần thất bại của chính mình. Không trách móc, không than vãn, chỉ đơn giản là rút ra bài học và bước tiếp. Duyên và đạo giao hòa, trading như một hành trình tu tập, từ duyên đến đạo và từ đạo quay về duyên. Khi bạn bước vào thị trường vì một lý do nào đó, đó là duyên. Nhưng để ở lại, bạn cần có đạo. Và khi sống với đạo, bạn lại nhìn thấy rõ hơn những duyên lành xung quanh mình, cơ hội, con người, trải nghiệm. Duyên và đạo không tách rời, duyên là hạt giống, đạo là con đường chăm sóc, và trái ngọt là sự tỉnh thức. Sự tỉnh thức trong từng cú click chuột. Một trader tỉnh thức không giao dịch nhiều mà giao dịch đúng, không cố đoán thị trường mà lắng nghe thị trường. Khi bạn click chuột, bạn biết vì sao bạn làm điều đó. Bạn không để cảm xúc dẫn dắt,
Bạn có mặt trọn vẹn trong từng quyết định và đó chính là thiền. Trading như hành thiền động, không phải ngồi yên mới là thiền. Trading cũng có thể là thiền nếu bạn thực hành với tâm tỉnh thức. Mỗi lần phân tích biểu đồ, bạn đang nhìn vào tâm mình. Mỗi lần gồng lỗ, bạn đang quan sát phản ứng bản năng. Mỗi lần cắt lỗ, bạn đang học cách buông bỏ. Thị trường là thiền sư nghiêm khắc và công bằng. Ai tỉnh thức thì sống, ai mộng mị thì rời đi. Và chỉ những ai thật sự tỉnh mới đi tiếp được lâu dài. Tỉnh thức trong trading kết hoa trái từ duyên và đạo. Tỉnh thức là gì? Tỉnh thức là khả năng nhìn rõ bản chất của mọi thứ. Trong trading, tỉnh thức là biết rõ mình đang làm gì và vì điều gì. Bạn không vào lệnh vì sợ, không chốt lời vì nghi ngờ, không chạy theo đám đông vì cô đơn. Bạn hành động với tâm vững chãi, trí sáng suốt và lòng nhân hậu với chính mình. Kết quả không phải là đích đến. Có người trading vì tiền, nhưng có người trading vì sự tự do nội tâm. Khi bạn tỉnh thức, tiền chỉ là hệ quả, không còn là mục tiêu cuối cùng. Điều quý giá nhất trong trading không phải là một tài khoản xanh, mà là một tâm hồn vững vàng. Khi thị trường đổ vỡ, bạn vẫn an nhiên. Khi thị trường tăng vọt, bạn vẫn khiêm nhường. Tặng phẩm của duyên và đạo. Bạn sẽ nhận lại gì khi sống với duyên và đạo trong trading? Một trái tim kiên định, một tâm hồn không sợ hãi, một cuộc sống không phụ thuộc vào kết quả. Một sự tự do thật sự từ bên trong. Hành trình tỉnh thức. Trading không chỉ là một công việc, không chỉ là một công cụ tài chính, mà có thể là một con đường tu tập nếu bạn đủ duyên và đủ đạo. Duyên đưa bạn đến với thị trường, đạo giúp bạn đi qua nó, và tỉnh thức là ngọn đèn soi sáng toàn bộ hành trình. Nếu bạn vẫn đang loay hoay trong thị trường, hãy dừng lại một chút, nhìn vào bên trong, hỏi lại mình trading vì điều gì? Và nếu bạn tìm được câu trả lời, thì đó là lúc duyên và đạo gặp nhau. Chúc bạn trên hành trình trading không chỉ tìm được lợi nhuận, mà còn tìm được chính mình.